Just a smile and the rain is gone. Can hardly believe it, yeah. There's an angel standing next to me, reaching for my heart. Just a smile and there's no way back. Can hardly believe it, yeah. But there's an angel calling me, reaching for my heart. Mm-hmm.
cưới như ngày hội. Bò dê heo quay gà dầm hội, 500 mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bông kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nhà, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Tôi tức giấc lắm ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đua gió. Say yes, I do, and you
mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có quý kính thưa toàn thể hội trường. Bây giờ thì chú rể anh Cường và cô dâu Mai Hoa đang đứng bên nhau, đang cùng trân trọng cảm ơn sự tiền tình toàn thể các vị khách quý. Ban tổ chức của chúng tôi xin được phép trân trọng kính mời quý vị chúng ta nhanh chóng ổn định ghế ngồi của mình. Ban tổ chức chúng tôi cũng như chú rể và cô dâu xin phép được chính thức bước vào buổi lễ đăng quang hạnh phúc hôm nay. Xin trân trọng kính mời quý vị chúng ta một tràng pháo tay thật lớn và thật cảm ơn tất cả quý vị khách quý và anh chị các bạn. Thưa quý vị khách quý, như vậy là chuyến tàu tình yêu thương của chú rể anh Cường và cô dâu Mai Hoa giây phút long trọng đăng quang hạnh phúc hôm nay, tôi xin được trân trọng cảm ơn sự nhiệt tình của toàn thể các vị khách quý, các anh chị chúng ta đã không quản đường ngại xa xôi cách trở của mình, bớt chút thời gian của mình đã về đây từ rất nhiều quê hương để cùng chứng kiến buổi lễ đăng quang hạnh phúc, buổi lễ vương tròn trong năm hạnh phúc của em. Không để quý vị chúng ta chờ đợi được lâu hơn nữa, anh trân trọng kính mời em nắm chặt tay nhau, cúi đầu kính chào quý vị khách quý, các anh chị các bạn, trân trọng kính mời. Hai gia đình lại thêm cô dâu hiền, hai gia đình lại thêm chú rể Thảo, quả thật tiếng thơm thì lưu để muôn đời. Để mở đầu chương trình hôm nay, tôi xin được trân trọng kính mời quý vị khách quý chúng ta nán lại ít phút và trân trọng kính mời cậu Phạm Thiên Hùng hãy đại diện cho hai gia đình lên phát biểu ý kiến trong ngày đăng quang hạnh phúc của em. Trân trọng kính mời cậu. Kính thưa hai họ, kính thưa quý cụ, quý mẹ, quý cô, quý bác, quý anh, quý chị, cùng bạn bè thân hữu gần xa. Vâng, thế là đã trải qua một chuỗi thời gian dài, sự tìm hiểu của hai cháu đã đến bến bờ hạnh phúc. Kết quả mong đợi là ngày hôm nay, được sự nhất trí của chính quyền địa phương cùng với hai họ, cho nên hai gia đình chúng tôi chọn ngày lành tháng tốt làm lễ đăng quang tình yêu cho hai cháu anh Cường và Mai Hoa. Và vô cùng cảm ơn sự hiện diện có mặt đông đủ và quý quan khách không kể đường xá xa xôi đã có mặt về đây để dự buổi lễ tân hôn của hai cháu. Và tôi vô cùng cảm ơn sự hiện diện có mặt của họ nhà gái đã vượt hàng trăm cây số về đây đông đủ. Đó là nguồn tài sản vô giá, đó là nguồn tình cảm cao quý dành chân cho gia đình chúng tôi. Vâng, tôi xin thay mặt cho hai gia đình gửi tới quý quan khách, ban tổ chức, hai họ với lời chúc sức khỏe và lời chào tất trọng nhất ạ. Vâng, xin chân thành cảm ơn và cảm ơn. Kính thưa quý vị khách quý, kính thưa toàn thể hội trường. Cây có gốc mới nở cành xanh lá, nước có nguồn mới thành bể cả sông sâu. Tình yêu thương của em hôm nay đã trọn và những tình cảm tình yêu thương hôm nay có một nhà thơ này viết lên rằng: em gửi gì trong ánh mắt em để đêm đêm về khó ngủ, ở gần nhau mà sao thấy nhớ, ngày ngắn vô cùng chẳng đủ để nhìn nhau. Trước sự chứng kiến của toàn thể các vị khách quý, các anh chị và các bạn, tôi xin được trân trọng kính mời quý vị ta hướng mắt về sân khấu. Hai em ơi, hãy trao cho nhau món quà ngày cưới, đó là nhẫn cưới yêu thương của hai em, để rồi hai em sẽ sống với nhau đến đầu bạc răng long. Lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như trời vơi, nếu như đây là mơ. Kính thưa quý vị, không để quý vị chúng ta chờ đợi được lâu hơn nữa, anh trân trọng kính mời hai em hãy bước đến tháp diệu cưới của mình, sẽ cùng thực hiện, cùng mở, cùng rót để trân trọng kính mời quý vị chúng ta chung vui trong buổi tiệc hôm nay. Trân trọng kính mời. Thank you.
êm tay trong tay, những yêu thương nồng say khi bên nhau, làm sao giữ phút giây này niềm vui khi bên nhau. Có bao nhiêu buồn lo tan đi mau, những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng, chúng ta xích lại gần nhau hơn, cùng thưởng thức cái món quà mà chú rể và cô dâu đã long trọng bày sẵn trên bàn tiệc thông qua chén rượu hồng truyền thống của quê hương Việt Nam, quê hương Kỳ Anh, quê hương Kỳ Thượng, Hà Tĩnh. Tất cả món ăn tinh thần mà tất cả quý vị chúng ta đã được dành cho chú rể và cô dâu, đại gia đình muốn tất cả quý vị chúng ta một lần nữa xích lại gần nhau hơn, thưởng thức cái món quà mà đại gia đình đã bày sẵn trên bàn tiệc. Trân trọng kính mời hai em nắm chặt tay nhau đi đến từng bàn, đến tận từng người. Cảm ơn sự nhiệt tình của quý vị khách quý, các anh chị. Trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta thưởng thức chương trình văn nghệ đầu tiên của. Đêm hôm nay ta trao những phút đắm say, ta trao cho nhau giây phút khát khao hát cho tình yêu và xin cảm ơn tình yêu. Đêm hôm nay như mơ, bao nhiêu yêu thương ta trao cho nhau giây phút khát khao cho tình yêu và xin cảm ơn tình yêu mãi mãi. Lời hát xin cảm ơn tình yêu dành cho chúng ta một đêm nhớ mãi. Hạnh phúc xong gió cuộc đời.
mấy chiều vàng làng rồi bóng hương một chiếc thuyền nan vội vã trở về sông Lam một dài dài như ngọc cười cười mát nay buồn tai đêm xa xa mây phủ non hồng thank you.
Lòng em đã thầm yêu anh.
thấy một người sẽ cùng với anh vượt ngàn bão giông. Và giờ là khoảnh khắc mình mãi mãi bên nhau. Em chờ đợi biết bao năm rồi. Anh đã sống những ngày đơn côi. Từ đây ngọt bùi sắt chia. Hãy vững tin bờ vai anh nhé. Yeah. Em chỉ cần có anh trong đời. Ta cho nhau. Đến bên anh một ngày sưởi ấm anh qua đêm đông xa. Từ ánh mắt đời trao nhau lòng em đã thầm yêu anh. Từ hôm ấy anh bỗng nhớ nhiều, nhìn mắt ai nói lên bao điều. Dường như đã từ bao năm mình sinh ra dành cho nhau. Với anh vượt ngàn bão giông. Và giờ là khoảnh khắc mình mãi mãi bên nhau. Em chờ đợi biết bao năm rồi. Anh đã sống những ngày đơn côi. Từ đây ngọt bùi sắt chia. Hãy vững tin bờ vai anh nhé. Em chỉ cần có anh trong đời. Cho nhau giấc mơ tuyệt vời. Hãy cầm tay anh. Hãy cầm tay anh. Mình sẽ bên nhau mãi mãi không gì đổi thay. Em chờ đợi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường.
trao nhau ánh mắt mong mơ, một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thầm mong suốt đời bên em ngày hai người.